Phi công L-39 nhiều lần được chỉ huy yêu cầu nhảy dù. Chỉ huy nhiều lần yêu cầu thượng sĩ Trung nhảy dù, nhưng học viên phi công được cho đã tận dụng những giây phút cuối cùng để lái phi cơ ra khỏi khu vực dân cư trước khi rơi xuống đất. Phi công có thể đã nhảy dù tại thời điểm phát hiện động cơ máy L-39 hỏng, nhưng anh ấy đã cố gắng tận dụng những giây phút cuối cùng, cố gắng điều khiển máy bay xa ra khu dân cư, tránh tổn thất trước khi rơi xuống. Lãnh đạo trường sĩ quan không quân đóng tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa đánh giá chiều ngày 26 tháng 8. Ông cho biết tai nạn xảy ra khi Trung đoàn Không quân 910 trường sĩ quan không quân tổ chức huấn luyện công mục tiêu trên không với hai máy bay loại L-39 và Mi-8 tại sân bay Tuy Hòa, Phú Yên sáng nay. Thượng sĩ Phạm Đức Trung, 22 tuổi, quê ở Ninh Bình, học viên lớp đào tạo phi công quân sự, điều khiển máy bay L-39. Theo chương trình học, anh Trung sẽ thực hành bay đơn, khoa mục không kích. Thầy giáo bay trước, Trung điều khiển chiếc L-39 một mình theo sau. Người thầy là mục tiêu, khi có khẩu lệnh công kích, Trung sẽ đến chiếm mục tiêu. Vừa có cánh vào khu vực huấn luyện thì L-39 bị hỏng động cơ, phát hiện sự cố. Anh Trung lập tức thông báo về trung tâm, đang cố giữ thăng bằng và đang tìm cách trở về. Đánh giá máy bay ở độ cao thấp, lực đẩy sẽ bị giảm nên rơi rất nhanh. Chỉ huy nhiều lần yêu cầu thượng sĩ Trung nhảy dù đảm bảo tính mạng, nhưng học viên đã không nói gì. Chiếc L-39 sau đó chao đảo lao xuống cà sát xuống quốc lộ 1A, phóng qua đám ruộng thuộc xã Hòa Thành, Đông Hòa, Phú Yên. Thượng sĩ Trung đã hy sinh trong buồng lái. Vị trí máy bay rơi chỉ cách nơi người dân sinh sống tập trung khoảng 1 km và cách sân bay khoảng 2 km. Thông thường phi công nhảy dù tỷ lệ thoát thân cao, đồng nghĩa máy bay sẽ mất kiểm soát. Trường hợp rơi xuống khu dân cư sẽ không dự tính được hậu quả. Vị này nói, để có một chuyến bay, phi công phải nằm lòng các lý thuyết, kỹ năng thực hành tại mặt đất. Trước giờ cất cánh, kỹ thuật cùng phi công phải kiểm tra thông số 100% đảm bảo an toàn máy bay, nhưng sự cố trên không ai có thể lường trước hết được sự việc. Ông cho biết thêm. Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Phú Yên Trần Hữu Thế, dựa trên các thông tin tỉnh được báo cáo, phi công nhảy dù lúc cấp thiết, máy bay sẽ rơi xuống khu dân cư. Cách chọn máy bay một đoạn ngắn là khu tập trung có hàng trăm người đang sinh sống. Ông Thế cho biết, khóa học của thượng sĩ Trung kéo dài 4 năm, tới tháng 9 tốt nghiệp. Trước đây, anh nhiều lần bay qua máy bay Z-52, tốt nghiệp khóa học này xuất sắc nên được chọn đào tạo bay máy phản lực chiến đấu. Anh Trung còn được đánh giá là một người hòa đồng, năng động, học viên có nhiều kỹ năng bay và có thành tích tốt trong học tập. Anh ấy đã tìm cách cứu máy bay nhưng bất thành nên cố đưa máy bay ra khỏi khu vực có người. Đó là nghĩa cử cao đẹp của phi công chiếm lĩnh bầu trời. Lãnh đạo thượng sĩ Trung chia sẻ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn tới gia đình của anh Trung, đồng thời yêu cầu Bộ Quốc phòng kiểm tra lại toàn bộ quy trình trong công tác chỉ huy, huấn luyện, điều hành bay.